Tôi tên là Hoàng, là giảng viên cao cấp Tổ chức Lao động Quốc tế. Chào mừng các bạn đến với khóa tập huấn GHK Good Housekeeping. Đây là một chương trình nhằm giảm những cái lãng phí trong sản xuất và có những cái biện pháp tốt hơn cho môi trường, tức là giảm những tác động xấu lên môi trường. Chương trình này do Cộng hòa Liên bang Đức chuyển giao cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ. Mục tiêu của chương trình là nhằm giúp các cấp quản lý, từ tổ trưởng sản xuất, thậm chí là công nhân giám sát, các bộ quản lý và các bộ của các phòng ban có thể tự mình hiện ra những cái biện pháp GHK và đề xuất để áp dụng vào trong doanh nghiệp, tức là theo cơ chế bottom up, thay vì có nhiều chương trình khác thì nó lại là từ trên chỉ đạo xuống, tức là top down. Chương trình GHK đã có mặt ở tại Việt Nam gần 20 năm với hơn 100 cái nghiên cứu điển hình về áp dụng thành công những cái biện pháp GHK vào cho chính doanh nghiệp của các học viên. Khái niệm về GHK không mới, mời các bạn chúng ta tham gia vào đố vui. Trong kho tàng ca dao tục ngữ Việt Nam thì chúng ta có một cái câu ca dao liên quan tới cái biện pháp GHK. Các bạn cùng tham gia đoán nhé. Câu đầu tiên gồm 6 từ bắt đầu bằng chữ đầu. Câu thứ hai gồm 8 từ kết thúc bằng chữ ngon. Mời các bạn trong vòng 10 giây các bạn suy nghĩ xem đó là câu gì. Chúng ta bắt đầu. Và thời gian đã hết. Bây giờ thì đáp án đó chính là đầu tôm nấu với ruột bầu, chồng chan vợ hút, gật đầu khen ngon. Tuy nhiên là trong cái lĩnh vực sản xuất, để mà chúng ta có thể phát hiện ra, đề ra những cái biện pháp GHK thì chúng ta cần phải có những cái kiến thức nền và đồng thời phải có những cái thực hành để giúp chúng ta có thể tìm ra những cái biện pháp này một cách có hệ thống. Vì vậy cho nên chương trình học của chúng ta gồm 2 tháng với 8 buổi livestream với những cái nội dung sau đây. Những nội dung chính của chương trình GHK. Thứ nhất, chúng ta có khái niệm về NPO. Thứ hai là chúng ta nói về sơ đồ dòng nguyên vật liệu của quá trình sản xuất. 3. Đó là 6 danh mục đối chiếu. Thứ tư là khảo sát hiện trường sản xuất. Chúng ta sẽ đi theo sơ đồ dòng nguyên vật liệu để tìm ra điểm mạnh GHK và phát hiện tất cả những cái NPO. Nội dung 5 là 6 bước đánh giá cái chuyến khảo sát. Bước 1 chúng ta có liệt kê những điểm mạnh và điểm yếu GHK. Bước 2 đánh giá các tác động của những điểm yếu đến chi phí, môi trường, tổ chức và an toàn sức khỏe nơi làm việc. Bước 3 phân tích các nguyên nhân khả dĩ. Bước 4 đề xuất các biện pháp, đánh giá và lựa chọn những cái biện pháp khả thi. Bước 5 là chúng ta sẽ tính toán hiệu quả về mặt kinh tế, tức là chúng ta tiết kiệm được bao nhiêu cho việc áp dụng một cái biện pháp GHK. Bước 6 chúng ta lập kế hoạch hành động để áp dụng cái biện pháp GHK này vào thực tế. Nội dung cuối cùng là các bạn sẽ được hướng dẫn để viết case study chia sẻ thành công của việc áp dụng. Tiếp theo đây chúng ta sẽ tìm hiểu về khái niệm NPO nhé. Chúng ta biết rằng là trong quá trình sản xuất thì chúng ta sử dụng đầu vào, chúng ta có nguyên liệu thô, năng lượng và nước. Chương trình chúng ta chỉ tập trung vào những đầu vào chính này thôi. Và nguyên liệu thô trong quá trình sản xuất, cô ví dụ như là bây giờ cái áo tôi đang mặc chẳng hạn, chúng ta thấy để có được tấm vải để chúng ta may ra thành cái áo thì chúng ta phải sử dụng sợi trong quá trình dệt. Và trong quá trình dệt như vậy là sợi nó có ra hết được cái thành phẩm cuối cùng là cái vải đạt chất lượng không? Không có. Trong quá trình đó thì chúng ta thấy nó bị hư hao trong quá trình sản xuất lưu kho, hoặc là sợi vụn, hoặc là do thao tác của công nhân chẳng hạn. Những cái vải sợi đó thì chúng ta thấy rằng là nó chính là NPO. Để có được cái màu sắc như là chúng ta mong đợi thì chúng ta phải sử dụng rất là nhiều cái phẩm nhuộm khác nhau ạ. Và như vậy thì tất cả những phẩm nhuộm đưa vào như vậy nó có nằm trong những cái tấm vải mà chúng ta dệt ra không? Không. Bởi vì
chúng ta thấy nước thải của các nhà máy nhuộm thải ra, chúng ta thấy màu rất là nhiều, đủ loại màu, và như vậy nó gây độc hại rất là nhiều cho môi trường. Và năng lượng, chúng ta thấy năng lượng thì sử dụng để vận hành máy móc, năng lượng để thắp sáng, năng lượng để sấy khô, vân vân. Nhưng mà khi mà sờ vào cái áo của tôi chẳng hạn, các bạn có thấy một chút điện nào không? Dạ không, hoàn toàn không có. Như vậy ở đây năng lượng ở đây xem như là NPO. Và nước chúng ta sử dụng trong quá trình nhuộm chẳng hạn, chúng ta sử dụng rất là nhiều nước. Nhưng mà tất cả những cái nước đó bây giờ sờ vào cái áo tôi đang mặc, miếng vải này, các bạn có thấy một chút nước nào ở đây không? Dạ không có. Như vậy thì nước ở đây nó cũng đã là NPO. Định nghĩa về đầu ra khi sản phẩm đó chính là tất cả những đầu vào như nguyên liệu thô, năng lượng và nước tham gia vào trong quá trình sản xuất, nhưng mà nó lại không nằm trong sản phẩm cuối cùng như mong đợi. Và phần kế tiếp thì chúng ta sẽ chia sẻ với nhau xem tại sao chúng ta cần quan tâm tới NPO, và NPO thì giúp chúng ta giảm lãng phí, giảm chi phí trong doanh nghiệp như thế nào. Như vậy, tóm tắt về NPO, chúng ta lưu ý 3 đầu vào chính của quá trình sản xuất, đó là nguyên liệu thô, năng lượng và nước. Và trong cái quá trình sản xuất thì chúng ta có 2 cái mũi tên một mũi tên màu xanh, đó là quá trình dẫn tới sản phẩm như hàng mong đợi, và một cái mũi tên màu đỏ, đó là quá trình tạo ra và xử lý NPO. Nói về chi phí NPO, chúng ta có những cái dạng chi phí như sau. Thứ nhất, đó là chi phí đầu vào của NPO. Khi chúng ta mua nguyên vật liệu về, nguyên liệu thô về mà bản thân nó đã kém chất lượng rồi, đã bị hư hỏng chẳng hạn, thì lúc đó chúng ta mua về rồi chúng ta bỏ tiền mua cái NPO về luôn rồi, cho nên đó chính là chi phí đầu vào của NPO. Chi phí tạo ra NPO chính là chi phí trong quá trình chúng ta sản xuất ra nó, nhưng mà bản thân bán thành phẩm đó nó lại không đạt yêu cầu, nó không đạt cái kết quả như mong muốn. Và như vậy thì những cái bán thành phẩm nào mà càng ở phía cuối cái quá trình sản xuất thì những cái chi phí tạo ra NPO đó nó càng cao. Và chi phí xử lý NPO chính là xử lý những cái chất thải ra. Chi phí xử lý NPO bao gồm luôn cả cái chuyện là chúng ta phải sửa chữa lại. Nếu mà nó là sản phẩm không phải loại A mà nó là loại B đi chăng nữa thì nó vẫn là NPO, bởi vì nó không phải là sản phẩm cuối cùng như là khách hàng mong muốn. Và chúng ta thấy chẳng hạn như là chi phí xử lý chất thải rắn nè, rồi chi phí xử lý nước thải nè, tất cả những cái đó chúng ta gọi là chi phí xử lý NPO. Và tổng cộng của 3 chi phí này thì nó chính là tổng chi phí của NPO. Và qua cái quá trình nghiên cứu và khảo sát thì các chuyên gia ở Đức người ta đã tổng kết rằng là tổng chi phí NPO này nó chiếm từ 10% đến 30% tổng chi phí sản xuất. Như vậy thì trong thời buổi cạnh tranh như thế này, chúng ta thấy các doanh nghiệp mà muốn tăng lợi nhuận lên 5% cực kỳ khó khăn, là bởi vì bây giờ là cạnh tranh khốc liệt. Nhưng mà nếu mà trong 10% tới 30% tổng chi phí NPO này chúng ta giảm được 5% thì có nghĩa là chúng ta đã làm tăng lợi nhuận lên cho doanh nghiệp 5%. Tóm tắt về chi phí NPO, chúng ta lưu ý 2 điểm. Thứ nhất là tổng chi phí NPO bao gồm chi phí đầu vào NPO, chi phí tạo ra NPO và chi phí xử lý NPO. Điểm thứ hai là tổng chi phí NPO chiếm từ 10% đến 30% tổng chi phí sản xuất của các doanh nghiệp. Tiếp theo đây chúng ta có một bài tập nhỏ, mỗi bạn quan sát chung quanh mình tìm ra 3 NPO. Kế đó hãy phân tích các dạng chi phí do NPO gây ra. Trong buổi học sắp tới chúng ta sẽ có 3 nội dung chính. Thứ nhất, đó là chúng ta sẽ chia sẻ với nhau về kết quả của bài tập 1. Tiếp theo là chúng ta sẽ xem nhanh một số những NPO
tại các doanh nghiệp bằng thông qua các hình ảnh. Và kế đó thì chúng ta sẽ đi vào nội dung thứ hai của chương trình học của mình, đó là thực hành vẽ sơ đồ dòng nguyên vật liệu của chính doanh nghiệp của mình, nhằm mục đích là chúng ta có thể phát hiện ra tất cả những NPO một cách có hệ thống theo các công đoạn của quá trình sản xuất. Cảm ơn các bạn đã tham gia tích cực buổi học hôm nay và nhớ làm bài tập nhé. Chào các bạn.